Xin chào các bạn. Làm thế nào để có thể hồi sinh được những cây hoa lan như thế này? Hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn một phương pháp rất đơn giản. Những cây hoa lan như thế này, nó đã bị thối ngay tại điểm sinh trưởng. Và điều này đã làm cho phần cuốn lá đã bị đen. Nhưng trên đây vẫn còn một chiếc lá đang rất tươi và rất xanh. Các bạn hãy làm sạch phần này của cây. Sau đó chúng ta hãy gỡ bỏ những phần đen này. Và những phần này hãy làm cho thật kỹ. Vì nếu các bạn không làm kỹ thì những phần thối này nó sẽ ảnh hưởng đến phần thân. Và những chiếc rễ ở đây còn rất tốt. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta chỉ hồi sinh được khi những phần này vẫn còn tươi và khỏe như thế này. Và chiếc lá này vẫn còn rất tốt. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Còn với phần này, các bạn sẽ bỏ hết tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Hãy kiểm tra và cắt bỏ những rễ thối và những rễ hư ở đây. Và những rễ này còn rất tốt. Các bạn sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được mọc lên tại đây rất dễ. Sau đó hãy rửa cho thật sạch. Tuy nó chỉ còn lại một lá, nhưng những rễ này vẫn còn tươi. Các bạn sẽ hồi sinh rất dễ. Và phần gốc này cũng vậy.
Sau đó chúng ta hãy lau lại cho thật khô. Khi các bạn giữ lại chiếc lá này, nó sẽ giúp cho quá trình trao đổi chất của cây được dễ hơn và sẽ làm cho những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh cây nhỏ. Các bạn sử dụng cà phê. Cà phê có tính kháng khuẩn tự nhiên và là dưỡng chất rất tốt. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500ml nước đun sôi. Và hãy để sau 2 giờ. Sau 2 giờ, hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500ml nước. Các bạn cho nước này vào đây. Và chúng ta sẽ lau cho chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho hoa lan khi trồng lại thì chiếc lá sẽ được hồi sinh tốt hơn. Và đây là một cách rất đơn giản để giúp cho hoa lan của các bạn được phát triển khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn cũng đặt vào đây. Và hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho những chiếc rễ này được hồi sinh rất dễ. Phần còn lại hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Chúng ta có thể sử dụng cách làm này trên những cây hoa lan. Nó sẽ giúp cho hoa lan luôn được phát triển xanh và được hồi sinh rất tốt. Có thể sử dụng nó để lau lá từ 7 ngày đến 10 ngày một lần. Nó giúp cho những chiếc lá được xanh và được khỏe hơn. Khi hoa lan của các bạn bị nấm hoặc bị côn trùng thì đây là một phương pháp rất đơn giản. Nó giúp cho cây hồi sinh có được những chiếc lá rất tốt và là một trong những cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất hiệu quả. Hoa lan rất xanh và phát triển rất khỏe. Rễ phát triển được rất nhanh. Và chúng ta hãy tưới vào gốc. Nên áp dụng cách làm này mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Nó sẽ phát triển rất xanh và rất tươi. Sau 25 phút lấy ra. Hãy sử dụng bột quế.
Khi có những chiếc rễ bị thối hoặc những vết cắt thì các bạn hãy bôi vào đây. Nó giúp cho những phần này được kháng khuẩn khử trùng và được bảo vệ rất tốt. Khi trồng lại, cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng và được bảo vệ rất khỏe mạnh. Và hoa lan này cũng vậy. Sau đó hãy để ở nơi khô ráo thoáng mát trong 1 ngày. Các bạn sử dụng bột baking soda. Nó giúp cho những cây hoa lan không bị nấm, không bị nhiễm khuẩn trong quá trình hồi sinh. Cho vào 1 lít nước. Sử dụng vỏ thông và hãy cho vào đây để giúp khử khuẩn cho chất trồng. Và rêu. Hãy để như thế này trong 15 phút. Sau 15 phút, các bạn lấy ra. Và sau 1 ngày, khi các bạn thấy những chiếc rễ này nó đã được khô lại, thì đây là lúc để chúng ta trồng và hồi sinh cây hoa lan rất dễ dàng. Vì nó sẽ không làm cho những chiếc rễ này bị thối thêm. Các bạn hãy trồng lại cây.
Và với cách trồng này, các bạn chỉ tưới nước khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước, để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này được hồi sinh và phát triển rất tốt. Và chậu hoa lan này cũng vậy, hãy để ở những nơi có ánh sáng. Và đây là kết quả sau 5 tuần tiếp theo. Khi sử dụng cách làm này, nó đã giúp cho chiếc lá được xanh hơn, khỏe hơn. Và cây hoa lan đã mọc lên. Vì đây là phần đã bị thối, nên chúng ta chăm sóc kỹ thì những cây hoa lan sẽ được mọc từ những phần này của cây. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh từ gốc cây. Còn đối với gốc hoa lan này, vì dinh dưỡng được vận chuyển từ gốc sẽ nhiều hơn, nên những cây hoa lan này sẽ to hơn là điều hoàn toàn bình thường. Và nó cũng phát triển được cây hoa lan nhỏ rất tuyệt vời. Và đến giai đoạn này mình chia sẻ thêm cách chăm sóc rất dễ để những cây này sẽ được lớn nhanh và phát triển được tốt hơn. Các bạn vẫn sử dụng nước cà phê. Sau đó chúng ta sẽ phun lên những cây hoa lan như thế này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được phát triển nhanh và rất khỏe mạnh. Và cách làm này sẽ giúp cho bộ rễ sẽ được bảo vệ rất tốt. Và chúng ta chăm sóc thì hoa lan sẽ được lớn rất nhanh. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây. Và hãy để những cây hoa lan như thế này ở những nơi có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển nhanh và dễ hơn. Kết quả sau 3 tháng, hoa lan đã được phát triển lên rất xanh tốt và rất khỏe. Khi sử dụng những cách làm như thế này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được phát triển rất xanh. Và tùy vào mỗi giống hoa lan thì có cây nhanh và có cây chậm. Nhưng khi các bạn sử dụng những cách làm như thế này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Giai đoạn này, hãy cho cây ra ánh sáng. Cây sẽ được phát triển rất nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Và hãy thường xuyên dùng nước để tưới phun sương giữ ẩm như thế này, để giúp cho cây hoa lan nhỏ được lớn nhanh và dễ. Phương pháp rất hiệu quả để hồi sinh hoa lan được phát triển nhanh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Còn với cây hoa lan này, nó đã được phát triển lên. Thì so với phần này, do dinh dưỡng được vận chuyển nhiều hơn nên cây lớn hơn là điều hoàn toàn bình thường. Và khi chăm sóc tốt thì hoa lan đều phát triển rất khỏe mạnh. Hy vọng từ những phương pháp đơn giản và dễ này sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều, để hoa lan được phát triển khỏe mạnh và xanh tốt hơn. Luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.